Chào mừng các bạn đã đến với kênh Tips and Utilities mèo và thủ thuật. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cách thêm phụ đề cho video. Nào chúng ta bắt đầu nhé. Đầu tiên chúng ta truy cập vào kênh của chúng ta. Rồi, bây giờ mình chọn cái video mà mình muốn thêm phụ đề. Mình sẽ chọn cái video ngắn. Video này. Các bạn click vào chỉnh sửa video. Rồi, nó sẽ hiện lên như thế này. Các bạn click vào nâng cao. Ở đây nó sẽ có là tải phụ đề lên, tức là mình đã khớp thời gian rồi mình tải lên, nó sẽ tự động nhận. Hôm nay mình sẽ chỉ giúp bạn cách làm thủ công thôi nhé. Các bạn hãy click vào bản chép lời. Với cái ngôn ngữ mình cài mặc định cho video là tiếng Việt, các bạn click là thêm. Bạn chọn tạo phụ đề mới. Đây, ở đây nó sẽ hiện cho các bạn video như thế này. Các bạn làm thủ công bằng cách là các bạn vừa nghe vừa nhập vào. Nó chạy đến đâu thì các bạn nhập đến đó. Nó có nhảy theo từng đề. Chào mừng các bạn đã ghé thăm kênh Tips and Đây, nó đã. Cho nên chào mừng các bạn đã đến với kênh Tips and Utilities. Đây, các bạn muốn thêm nữa là chào mừng. Nhưng ở đây mình sẽ làm một cái phụ đề bằng tiếng Anh nhé, để các bạn có thể làm bằng tiếng Anh để những người ở nước ngoài có thể xem. Nên mình đã chuẩn bị sẵn rồi để mình làm cho nhanh. Các bạn cứ nghe đến đâu các bạn nhập đến đấy. Rồi, kéo nó lại một tí. Như là kênh Tips and rồi, chào mừng các bạn đây. Bạn click vào đây, nó sẽ hiện lên. Các bạn nhập đây được, nhưng mà các bạn nhấn vào đây được. Nó hiện lên đây luôn. Utilities, Tips and Utility. Tiếp tục click vào mèo và thủ thuật. Mình tạo ra cái kênh, mình tạo ra cái kênh này. Mình tạo ra cái kênh này. Copy và dán vào nó sẽ nhanh hơn. Các bạn cứ làm như thế cho đến khi hết video nhé. Cái kênh này nhằm mục đích là mình sẽ ghi rồi. Bây giờ mình đã nhập xong rồi. Mình cùng nhau xem lại nhé. Mình kéo chuột lên khoảng thế này. Chào mừng các bạn đã ghé thăm kênh Tips and Utilities mèo và thủ thuật. Mình tạo ra cái kênh này nhằm mục đích là mình sẽ ghi lại tất cả những cái mình học hỏi hàng ngày và chia sẻ lên cho mọi người. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách thêm video giới thiệu cho kênh YouTube. Như các bạn thấy ở đây là mình chưa có một cái kênh nào, một cái video nào để
giới thiệu cho kênh. Các bạn sẽ làm theo mình, rất là đơn giản, chỉ mất khoảng tầm chưa đầy 1 phút thôi. Các bạn đầu tiên các bạn truy cập vào trang YouTube. Click vào tùy chỉnh kênh. Các bạn làm bằng thủ công như thế này thì nó sẽ khớp với những gì mà các bạn nói ở trong truy cập mới video. Hơi mất thời gian một tí. Ở đây mình đã tải lên một video rồi, cho nên mình sẽ lấy cái video từ đây, mình thêm vào từ đây. Các bạn có thể thêm video nào tùy ý nhé, trong những video các bạn đã tải lên. Và các bạn click vào video các bạn muốn làm giới thiệu, rồi nhấn lưu. Đấy, thật là dễ phải không các bạn? Được rồi, mà chạy rồi. Chúc các bạn thành công nhé. Cảm ơn các bạn đã ghé thăm trang của mình. Chúc một ngày mới tốt lành các bạn nhé. Bye bye. Rồi, thế là ổn rồi đấy. Sau các bạn kiểm tra lại nó đã khớp rồi thì các bạn nhấn xuất bản. Phụ đề đã được đăng. Các bạn thử quay lại xem thử hiển thị như thế nào. Video lúc nãy mình có thêm đây video này. Chào mừng các bạn đã ghé thăm kênh Tip and Utilities. Rồi, ổn rồi. Các bạn cứ làm theo giống như mình vừa làm đấy. Hơi mất thời gian một tí nhưng mà nó khớp. Chúc các bạn thành công nhé. Cảm ơn các bạn đã ghé thăm và ủng hộ cho kênh. Chúc các bạn một ngày tốt lành. Bye bye.